Xin mời các bác nha. Xin mời các bác thưởng thức sashimi cá bò giáp. Xin mời các bác. Xin mời các bác nha. Đưa máy gần lên. Xin mời các bác. Tuyệt vời.
Đây là nguyên liệu và gia vị của món lẩu cá bò giáp. Nguyên liệu đây là thịt của cá bò giáp này, và xương để nấu làm nước lẩu này. Bên này thì gia vị thì có như là hành tây này, dứa này, cà chua này, củ cải này, hành khô đã băm này, sả băm nhỏ này. Đây là nước cốt dừa này, nước mắm này, mì chính này, muối này, gói lẩu Thái này. Đó. Đây là toàn cảnh gia vị và nguyên liệu. Bột lẩu Thái. Xin mời các bác nhá. Đây là món lẩu cá bò giáp. Xin mời các bác. Quay đây, quay tiếp đi.
bác nha. Tuyệt vời. Xin mời các bác nhá. Chấm với lại xì dầu. Xin mời các bác. Xin mời các bác. Tuyệt vời. Đây là nguyên liệu và gia vị của món cá bò giáp chiên mắm. Đó, nguyên liệu chính thì đây là miếng thịt bụng cá bò giáp, và đây là hành khô, đây là mì chính, đây là nước mắm. Đó, gia vị của món này khá là đơn giản.
Xin mời các bác nhé. Quay đi. Xin mời các bác nhé. Quay sang. Tuyệt vời. Đây là gia vị và nguyên liệu của món cá bò giáp hấp xì dầu. Đó, đây là phần thăn phi lê cá này. Và vấn đề quan trọng nữa đó là xì dầu, cá hấp xì dầu. Còn gia vị tiếp theo như là đây là hành khô này, mì chính này, hạt tiêu này, dứa này, cần tây, tỏi tây, cần tây, tỏi tây, thì là này. Đây là hành non này.
hơn. Rồi. Xin mời các bác nha. Co hết lại đâu rồi. Xin mời các bác nha. Đây là món cá bò giáp hấp xì dầu. Xin mời các bác. Món này ngon. Xin mời các bạn. Vai chai tuyệt vời.